Xin chào các bạn. Khi chúng ta có những cây hoa lan mà trên đây có những chiếc lá đã bị vàng hoặc cuống lá đã bị đen, các bạn đừng vội bỏ đi. Những chiếc lá này nó có rất nhiều vi khuẩn và nấm ở đây. Vì những cây hoa lan này nó đã bị thối nên những chiếc lá này nó sẽ bị vàng và những chiếc lá bị thối rất nhanh chóng. Hãy kiểm tra thật kỹ để không phải vội bỏ những cây như thế này. Điều này đã làm cho những cây hoa lan rất dễ bị thối rễ. Khi cây đã bị nấm nên những chiếc lá này không trao đổi chất được, dinh dưỡng không vận chuyển lên và phần này đã bị thối. Hãy gỡ bỏ những chiếc lá này và chúng ta không thể nào phục hồi được những chiếc lá này, vì ngay tại phần thân của cây đã bị hư. Cành hoa này các bạn đừng bỏ đi, vì trên đây vẫn có chứa mầm hoa nhỏ. Những phần hoa đã nở xong nên cắt bỏ. Cành hoa này còn rất tươi. Phần này đã bị khô. Chiếc lá này nên gỡ bỏ ra. Các bạn cắt đến khi nào phần này tươi là chúng ta sẽ ngưng. Gỡ bỏ tất cả những chất trồng cũ này. Đây là chất trồng giữ ẩm rất nhiều. Hãy kiểm tra thật kỹ để cắt bỏ rễ hư và rễ bị thối. Và cách làm này nó sẽ giúp cho hoa lan được hồi sinh. Nếu chỉ còn sót lại vài rễ trên phần gốc này, cây sẽ rất khó hồi sinh và rất khó phát triển. Khi các bạn thấy phần cắt này nó còn tươi như thế này là những gốc cây này sẽ hồi sinh rất tốt. Khi cắt rễ hư và rễ thối cần phải kiểm tra thật kỹ. Chỉ còn sót lại vài rễ sẽ ảnh hưởng rất lớn đến quá trình hồi sinh. Chúng ta giữ lại những rễ còn tươi và tốt như thế này. Sau đó rửa cho thật sạch. Với những cây hoa lan khi chỉ còn lại gốc, nhưng chúng ta rửa sạch thì cây sẽ được phục hồi rất nhanh. Các bạn chỉ phục hồi được khi phần gốc vẫn còn tươi. Sử dụng 1 lít nước. Sử dụng baking soda để giúp hoa lan không bị nấm. Chỉ dùng 1 thìa và nó rất dễ hòa tan vào nước.
Sau đó cho nước này vào đây, giúp cho phần gốc cây và cành hoa sẽ không bị nấm. Và hãy để trong 20 phút. Phần nước còn lại này, hãy sử dụng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó giúp loại bỏ nấm trên hoa lan rất hiệu quả. Và đây là một trong những chất rất dễ dàng tìm mua tại các siêu thị. Khi lá được sạch, cây sẽ thúc đẩy quá trình trao đổi chất rất nhanh. Cũng là cách rất đơn giản để giúp cho hoa lan được sạch hơn, cây xanh tốt và được khỏe mạnh hơn. Hãy tưới vào gốc để bảo vệ cho bộ rễ. Và cách làm này, hoa lan sẽ khỏe mạnh hơn. Sau khi đã ngâm trong 20 phút, bây giờ hãy vớt ra. Khi những cây hoa lan có những cây hoa lan nhỏ nó ngay tại vị trí này thì các bạn đừng bỏ đi. Và bây giờ chúng ta sẽ cắt lại một lần nữa ngay tại đây. Cho sáp vào đây để bảo vệ cho vết cắt. Và cách làm này để giúp cho phần này không bị khô và không thấm nước trong quá trình hồi sinh cây. Nó sẽ tạo điều kiện giúp cho cây hoa lan nhỏ ngay tại đây được mọc rất dễ. Hãy sử dụng bột quế. Khi bôi vào những phần này thì bột quế sẽ bảo vệ cho những phần này không bị nhiễm khuẩn. Chăm sóc những cây hoa lan, bột quế rất quan trọng, nên chúng ta ưu tiên sử dụng những loại này để bảo vệ cho cây phát triển. Nếu như những phần này không bị thối nhiều, các bạn sẽ không cần phải dùng đến bột quế. Trồng lại bằng vỏ thông. Cho rêu vào trên mặt chậu. Để nơi mát và không tưới nước trong 3 ngày. Dùng một chai nhựa. Và không cần phải khoét lỗ trên đây. Dùng mút cắm hoa để giúp cho cây giữ ẩm.
ghim cành hoa vào đây. Cho nước lọc vào. Và cách làm này chỉ kiểm tra để thêm nước ở đây. Mút cắm hoa sẽ hút nước để bảo vệ cho cành hoa luôn giữ ẩm, để nơi khô ráo thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cành hoa được hồi sinh rất nhanh. Sau 3 ngày, tưới nước vào để giữ ẩm cho chất trồng và rễ. Để trong 12 phút. Sau đó lấy ra. Dùng nước để tưới phun sương giữ ẩm cho cây mỗi tuần một lần. Không tưới nhiều nước, để nơi khô ráo thoáng mát, có ánh sáng. Sau đó đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 28 ngày. Hoa lan đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng những cách làm như thế này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan nhỏ của chúng ta được phát triển rất tốt. Và tùy vào từng cây hoa lan thì sẽ có sự sinh trưởng phát triển đều không giống nhau. Và nó cũng đã giúp cho những chiếc rễ được phát triển rất tốt với cách làm này. Một trong những cách rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho hoa lan được phát triển và được hồi sinh tốt hơn. Với những cách làm này, nó sẽ giúp cho những chiếc rễ được phát triển rất khỏe mạnh. Và chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển nhanh hơn. Theo cách đơn giản và rất dễ này. Đến giai đoạn này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc rất dễ để những cây này được lớn nhanh và dễ hơn. Một phương pháp rất tuyệt vời cho những cây hoa lan được hồi sinh rất nhanh từ những gốc cây đã bị thối như thế này. Các bạn chỉ thường xuyên kiểm tra để bổ sung thêm nước ở đây là được. Và cách làm này nó đã giúp cho những cây hoa lan nhỏ được mọc và phát triển rất nhanh. Một trong những phương pháp rất đơn giản để giúp cho những cây hoa lan nhỏ được phát triển nhanh hơn. Khi chúng ta sử dụng những cách làm này, nó sẽ giúp cho những cành hoa được hồi sinh và phát triển được cây hoa lan nhỏ rất mạnh mẽ. Khi cây nhỏ đã được phát triển, được xanh tốt như thế này, các bạn vẫn phải thường xuyên kiểm tra để bổ sung thêm nước. Và chúng ta sẽ đặt cây hoa lan này vào vị trí cũ. Với những cành hoa khác nhau thì sức sinh trưởng đều không giống nhau, nên các bạn cần phải kiên nhẫn. Và hãy để vào đây. Sau đó các bạn sẽ để cây vào vị trí cũ và không được dịch chuyển chậu cây. Giai đoạn này các bạn hãy sử dụng bã cà phê. Các bạn hãy sử dụng một thìa. Cho vào 1 lít nước.
Sau đó hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn hãy tưới đều vào gốc của cây. Và nên áp dụng 14 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho hoa lan được phát triển rất tốt. Sau đó hãy đậy những chiếc rễ này lại, vì đây là những chiếc rễ còn nhỏ. Hãy để trong 20 phút. Dùng phần còn lại để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và các bạn hãy lau cho những chiếc lá này. Nên áp dụng 15 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá không bị nấm, không bị côn trùng. Cà phê giúp cho cây tăng trưởng rất mạnh. Điều này sẽ giúp cho những cây yếu và chậm phát triển, nó sẽ được xanh và được khỏe hơn. Lá luôn sạch, cây luôn xanh thì cây sẽ phát triển rất tốt. Loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan. Tưới vào gốc của cây. Bộ rễ sẽ được bảo vệ. Hoa lan được chăm sóc theo cách này thì cây sẽ rất xanh và rất tốt. Sau đó các bạn lấy ra và chúng ta tiếp tục để cây hoa lan ở nơi có ánh sáng, thoáng mát. Và điều này sẽ giúp cho những cây hoa lan này được lớn rất nhanh. Tiếp tục đậy lại. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Khi các bạn sử dụng những cách làm này, nó đã giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển lên rất tốt và rất khỏe. Một trong những phương pháp rất đơn giản để giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh, phát triển nhanh hơn. Luôn có những cách làm và những cách chăm sóc khác nhau, mình đều có chia sẻ trên kênh. Các bạn có thể xem thêm. Nó cũng đã giúp cho cây phát triển được rễ rất tốt. Giai đoạn này không cần phải đậy lại. Hãy cho cây ra ánh sáng thì rễ được phát triển, lá sẽ xanh, hoa lan luôn xanh tốt hơn. Còn với cây hoa lan này, khi độ ẩm được duy trì tốt, cây nhỏ sẽ được mọc lên. Phương pháp rất tuyệt vời. Luôn có những cách làm và những cách chăm sóc. Nhưng khi các bạn sử dụng cách làm này thì nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được mọc trên cành hoa. Với những cây hoa lan được mọc trên cành hoa, dinh dưỡng lúc nào cũng sẽ ít hơn so với phần gốc của cây. Đây là điều hoàn toàn bình thường, vì phần gốc sẽ nhận được dinh dưỡng nhiều hơn. Giai đoạn này hãy trồng lại cây hoa lan này để nó sẽ phát triển được nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Kết quả rất tuyệt vời. Hãy trồng lại cây hoa lan này. Trồng bằng vỏ thông. Cho rêu vào để giữ ẩm. Với hoa lan nhỏ thì đây là lựa chọn tốt nhất. Khi sử dụng chất trồng là rêu, các bạn cần phải kiểm tra nước. Chúng ta không được tưới quá nhiều nước với loại chất trồng này. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.